Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn vào bếp để nấu món chè khoai môn bột bán. Món chè này mềm dẻo, thơm béo, ngon vô cùng luôn các bạn. Món chè này mình có thể biến tấu một chút cho hấp dẫn hơn. Phần khoai môn được bao phủ bởi một lớp bột năng bên ngoài. Khi ăn, viên chè vừa có độ dẻo dai của lớp bột năng, vừa có vị bùi thơm của khoai môn, rất là ngon. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Để làm món chè khoai môn, nguyên liệu không thể thiếu đó là khoai môn. Mình dùng ở đây là khoai môn cao. Hôm nay thì mình chuẩn bị 1,2 kg. Khoai đã được gọt vỏ, rửa sạch và để ráo nước. Bây giờ mình cắt khoai môn thành những miếng vừa ăn ha. Đầu tiên mình cắt dọc củ khoai thành những lát dày, khoảng từ 2 đến 2,5 phân. Sau đó cắt lại thành những khối vuông, mỗi cạnh khoảng 2,5 cm. Và các bạn cứ lần lượt cắt như vậy nha. Phần rìa khoai dư ra các bạn có thể giữ lại để mình tận dụng nấu những món bánh khác nếu thích nha. Hôm nay thì mình làm điệu đà hơn một chút nên sẽ nhuộm màu cho phần khoai môn nó được lên màu tím đẹp ha. Mình cho nước vào thố, cho thêm một ít màu thực phẩm. Loại màu này vừa có hương khoai môn vừa tạo màu tím rất đẹp. Khuấy cho tan rồi mình cho hết phần khoai môn đã cắt vào ngâm cho đến khi khoai lên màu tím. Phần này cũng nhanh thôi các bạn, khoảng từ 2 đến 30 phút là được rồi. Trong lúc chờ khoai lên màu thì mình chuẩn bị bột năng để áo khoai. Cho bột năng vào một cái thố lớn. Khi khoai đã lên màu tím đẹp mắt rồi thì mình vớt ra. Lúc này khoai vẫn còn độ ẩm ướt đó, mình sẽ cho ngay vào thau bột năng lớn để áo bột nha. Các bạn xóc đều tay để bột bám kín viên khoai môn. Để lớp vỏ bên ngoài được dày dặn và bao phủ trọn vẹn thì mình lặp lại thao tác nhúng nước và áo bột này 2 lần ha. Sau khi áo bột xong, mình cho khoai ra một chiếc rổ thưa, rây nhẹ để loại bỏ bớt phần bột thừa rơi ra ngoài. Phần bột dư này các bạn nhớ là giữ lại để lát nữa mình làm nước tạo đậu xánh. Tiếp theo mình luộc 100 g bột bán. Mình dùng bột bán loại của Thái nên mình không cần ngâm trước nha các bạn. Và mình đem luộc luôn. Cho vào nồi khoảng 1,5 lít nước, đun sôi rồi mình thả bột bán vào. Nấu đến khi bột bán nổi lên hết thì mình tắt bếp. Trong lúc nấu, các bạn nhớ khuấy nhẹ tay để bột bán không bị xích nồi ha. Sau đó thì mình đổ bột bán ra rây, rửa lại rồi cho vào tô để riêng. Bây giờ mình bắt nồi để nấu chè luôn nè. Bây giờ mình chuẩn bị một nồi nước, cho vào 1,5 lít nước và mở lửa để đun sôi lên. Khi nước sôi thì mình cho phần khoai môn đã áo bột năng vào nước luộc sơ. Phần này mình chỉ luộc sơ lớp bột năng bên ngoài thôi. Lưu ý là mình thả khoai vào khi nước đang sôi ha. Như vậy lớp bột năng sẽ không bị tan mà bám chắc vào khoai hơn đó các bạn. Luộc đến khi những viên khoai nổi lên mặt nước thì mình vớt ra liền. Chuẩn bị sẵn một thau nước lạnh, thả khoai môn vào. Cho vào nồi 2,5 lít nước và 200 g đường. Khuấy cho đường tan. Để phần chè đậm đà hơn thì mình cho thêm vào 1 muỗng cà phê muối. Trong lúc chờ nước đường tan, mình chuẩn bị phần bột năng để tạo đậu xánh cho chè. Phần bột năng áo khoai còn dư lúc nãy đó, mình lấy 25 g hòa với 100 ml nước, khuấy đều cho tan. Khi nước đường sôi, hạ lửa nhỏ, rồi mình cho phần khoai môn đã luộc sơ và ngâm nước lạnh vào nồi chè này luôn. Mở lửa vừa và mình nấu cho nước đường sôi trở lại, đồng thời giúp khoai chín luôn. Khi khoai chín, các bạn sẽ thấy những viên khoai nổi lên hết trên mặt nước là được ha. Lúc này mình cho hết phần bột bán đã rửa sạch vào nồi chè luôn và tiếp tục nấu thêm khoảng 5 phút nữa. Trong lúc nấu chè, mình cho thêm 1 nắm lá dứa vào để cho chè được thơm nha. Sau khi chè sôi thì các bạn kiểm tra lại độ sánh. Nếu nước chè chưa đạt thì mình cho từ từ vào từ 2 đến 3 muỗng canh nước bột năng, khuấy nhẹ đến khi chè có độ sánh vừa phải. Chỉ cần thấy nước chè hơi sệt lại là được nha, vì khi nguội chè sẽ còn đặc hơn nữa đó các bạn.
Mình đun sôi nhẹ rồi tắt bếp. Để tiết kiệm thời gian trong lúc chờ đợi, mình sẽ đi nấu phần nước cốt dừa để ăn kèm. Các bạn có thể dùng nước cốt dừa tươi hoặc là loại đóng lon như mình cũng rất tiện. Lon này là khoảng 400ml, mình dùng nửa lon là đủ ha, tức là 200ml đó. Vì phần nước cốt dừa này khi chan thì mình ăn kèm nên không cần nấu nhiều nha các bạn. Nước cốt dừa nó hơi đặc nè. Mình cho thêm vào một ít nước rồi khuấy đều. Sau đó cho thêm 1 muỗng cà phê bột năng, khuấy tan. Bật bếp và mình nấu ở lửa nhỏ. Cho thêm vào đây một chút xíu muối để nước cốt dừa được đậm vị hơn. Nấu đến khi nước cốt dừa sệt lại là được ha. Không cần đun sôi mạnh, vì sôi mạnh sẽ làm mất đi mùi thơm béo tự nhiên của nước cốt dừa đó. Nấu xong thì mình tắt bếp, cho ra chén và để nguội. Vậy là món chè khoai môn bột bán của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Khi múc chè ra chén nè, các bạn có thể rắc thêm một ít mè rang lên trên cho thơm. Phần nước cốt dừa thì mình để riêng, khi nào ăn thì mình chan vào ha. Nhờ một chút biến tấu nhỏ, chén chè trông cực kỳ hấp dẫn với viên khoai môn màu tím mộng mơ nè, lấp lánh ẩn hiện bên trên là bột bán trong veo. Sắn thử một viên chè, các bạn thấy lớp bột năng áo trọn vẹn bên ngoài, tạo nên lớp vỏ dai dai giòn giòn, rất hấp dẫn. Bên trong là phần thịt khoai môn được nấu chín mềm vừa tới, giữ được vị bùi và hương thơm đặc trưng. Khi múc chè các bạn nhớ là múc đều để chén chè có đủ phần khoai môn và bột bán nha. Món này ăn nóng thì ấm bụng, mà để nguội hay thêm chút đá viên vào, ăn lạnh cũng ngon xuất sắc luôn. Nếu thấy video thực sự hữu ích, các bạn đừng quên bấm like, chia sẻ cho người thân và bạn bè cùng xem, để lại bình luận cho mình biết cảm nhận nha. Rất vui khi được vào bếp cùng các bạn mỗi ngày. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những món ăn ngon tiếp theo. Chúng ta cùng nhau làm chè khoai môn nha các bạn. Món tráng miệng truyền thống đậm đà hương vị Việt Nam nay đã được mình biến tấu lại, khác và lạ hơn. Tuy nhiên vẫn giữ được hương vị béo thơm, ngọt thanh không lẫn vào đâu được của chè khoai. Cảm giác vừa quen vừa lạ, rất ngon. Bảo đảm làm xong món này cho gia đình thưởng thức, ai cũng sẽ khen đó. Các bé nhỏ trong nhà sẽ thích mê luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ở đây mình có một củ khoai môn lớn, mình dùng khoảng nửa củ thôi hen các bạn, chừng 1 ký thôi. Khoai môn có vị ngọt tự nhiên, bùi bùi, khi nấu chín có kết cấu mềm mịn, rất thích hợp cho các món chè, món canh hay là chiên giòn. Khoai môn rất bổ dưỡng và tốt cho sức khỏe nữa đó. Khi gọt quả khoai để tránh bị ngứa do dừa khoai đó, bạn nên đeo găng tay hoặc là mình gọt dưới vòi nước chảy ha. Trước đó mình nên ngâm khoai trong nước muối khoảng 10 đến 15 phút để giảm nhựa và dễ gọt hơn. Nên sơ chế khoai ngay sau khi gọt để tránh khoai bị thâm và giữ được độ tươi ngon của khoai nha. Bây giờ mình cắt nhỏ khoai môn và cho vào xửng hấp. Mình hấp trong khoảng 5 phút. Mình lấy 2/3 chỗ khoai môn và cắt thành những khối vuông như thế này để lát nữa mình áo bột ha. Phần khoai môn còn lại mình hấp đến khi nào chín nhừ nha. Cho ra rây và dầm nhuyễn ra ngay khi còn nóng để lát nữa mình nhào với bột năng ha. Phần khoai môn đã nghiền nhuyễn này mình cân được 200g. Cho thêm 200g bột năng nữa, trộn chung với khoai môn ngay khi khoai còn nóng để phần chè của mình dẻo dai hơn nha. Cho thêm vào đây 120ml nước sôi, nhào lên. Để tạo màu sắc và thêm hương thơm cho món chè khoai, mình sẽ sử dụng thêm một ít màu và hương liệu thực phẩm là màu khoai môn. Mình cho vào bột và nhào thật kỹ. Nhào bột cho đến khi khối bột trở nên mịn và dẻo như thế này là được rồi.
Lưu ý là khi nhào bột năng, các bạn nên nhào bằng nước sôi thì bột của mình sẽ không bị chảy, bột sẽ được kết dính và dẻo dai hơn. Tùy theo bột năng mới hay cũ mà sẽ có lượng hút nước khác nhau, mà các bạn sử dụng phần nước sôi cho hợp lý nha. Nên thêm vào từ từ để tránh bột bị quá nhão nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tạo hình, lấy một phần bột nhỏ vừa phải, mình vê dài như vậy. Sau đó ấn dẹt và cuộn lại thành hình con đuông như vậy nè các bạn. Mình sử dụng cái khuôn gỗ để làm pasta này, làm dễ lắm các bạn. Mình có để link mua tham khảo ở dưới phần mô tả để các bạn xem đó. Làm như vậy nhìn đẹp mắt, ăn dai hơn, không bị ngán nữa. Bột năng có pha bột khoai nên sẽ khó tạo hình hơn một chút. Mình làm lần lượt và mình cho vào nồi nước luộc luôn ha. Chuẩn bị một thau nước có đá nè. Sau khi luộc chín thì mình sẽ cho những con đuông bột này vào ngâm nha, để bột được giòn và không bị dính vào nhau. Nước lạnh sẽ giúp làm ngưng quá trình chín của bột, giữ cho bột có độ dai vừa phải, không bị nhão. Phần khoai môn cắt vuông lúc nãy đó, mình cho vào bột năng và áo một lớp phủ bên ngoài. Sau đó cho vào nồi nước sôi để luộc luôn. Khi nào thấy con đuông và khoai nổi lên như thế này thì mình đợi khoảng 2 phút nữa rồi vớt ra và cho vào trong nước lạnh ngay nha các bạn. Bây giờ mình đã luộc xong rồi. Mình tiến hành nấu chè nữa là xong nè. Mình dùng một lon nước cốt dừa khoảng 400ml. Thêm vào đây 700ml nước nữa để nấu. Các bạn có thể nấu với đường thốt nốt, rồi mình cho thêm bột năng cho sánh. Ăn với nước cốt dừa sau cũng được. Hoặc là các bạn nấu với nước cốt dừa trực tiếp như mình luôn cũng được luôn ha. Để tạo vị ngọt cho chè thì mình thêm 150g đường. Tùy theo các bạn muốn ăn ngọt hay là muốn ăn lạc hơn, mình có thể điều chỉnh lượng đường cho phù hợp với khẩu vị nha. Chút xíu muối để vị chè của mình đậm đà hơn. Và thêm một nhánh lá dứa để nấu cùng cho thơm. Nấu cho chè hơi sôi nhẹ thì mình cho phần khoai và phần bột năng vừa luộc lúc nãy vào nấu cùng. Sau khi chè sôi nhẹ thì mình hạ lửa nhỏ và đun thêm khoảng 5 phút nữa để khoai môn thấm vị ngọt và béo của nước cốt dừa, rồi tắt bếp. Vậy là món chè khoai môn dẻo với nước cốt dừa đã hoàn thành rồi các bạn. Đợi chè nguội một chút, mình múc ra chén nè. Ăn kèm với một ít đậu phộng rang hoặc là mè rang, hoặc một ít dừa nạo sợi để tăng thêm hương vị. Bạn có thể thưởng thức chè khoai môn bột năng khi còn ấm, hoặc là mình cho vào ngăn mát tủ lạnh để ăn lạnh cũng rất ngon. Nếu muốn chè có độ sánh mịn hơn, bạn có thể hòa thêm một ít bột năng vào phần nước cốt dừa ha. Món chè khoai môn dẻo, nước cốt dừa là một sự kết hợp hoàn hảo giữa hương vị bùi bùi của khoai môn và vị béo của nước cốt dừa. Những miếng khoai môn dẻo ngọt thanh, vừa mềm vừa dai, tan chảy trong miệng cùng với hương thơm dễ chịu của khoai môn, ăn là nhớ hoài luôn. Nước chè ngọt thanh, sống sánh cùng vị béo của nước cốt dừa, vừa ăn khoai vừa húp đã lắm các bạn. Món chè này không chỉ ngon miệng mà còn bắt mắt với màu tím dễ thương, nhìn là muốn ăn liền luôn. Thưởng thức một chén chè khoai môn dẻo, nước cốt dừa vào những ngày nóng bức hay những buổi tối se lạnh, còn gì bằng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và cùng mình thực hiện món chè khoai môn dẻo nước cốt dừa thơm ngon này. Hy vọng các bạn sẽ có những giây phút thú vị và thành công với món chè hấp dẫn này nhé. Hãy chia sẻ cảm nhận thành phẩm của bạn dưới phần bình luận phía dưới nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.